bảo cô ta tránh xa cái loại đó ra. Anh có thể có chút văn hóa được không? Sao lại không có văn hóa? Anh nói chuyện kiểu gì vậy? Cô sót rồi chứ gì? Chuyện của hai chúng ta. Anh lôi anh ấy vào làm gì? Tôi nhắc đến là thấy ghê tởm. Nửa tháng trước cô đã đi đâu? Không phải tôi đã nói rồi sao? Tôi đi tảo mộ, chăm sóc ông bà. Vậy sao tôi gọi điện, cô lại không nghe máy? Gọi video cô cũng không nhận, cô không hề nghe. Tôi đã giải thích với anh rồi mà. Cô có tật giật mình, anh cứ gọi cho tôi không ngừng. Có phiền không chứ? Bởi vì anh ta lừa tôi. Anh ta đã đầu tư cho vợ cũ 300.000 tệ. Cô nói xem. Cô đi khỏi nhà 15 ngày. Cô đã đi đâu? Đúng vậy, đừng tưởng tôi không biết. Anh ta nói rằng cô ấy đã đến nhà chồng cũ. Không phải cô đã nói với tôi là đi tảo mộ sao? Người phụ nữ tái hôn bỏ chồng bỏ con, bỏ nhà đi 15 ngày. Trong thời gian đó, điện thoại không nghe, tin nhắn không trả lời, bật vô âm tín. Sau khi về nhà còn thẳng thừng đòi ly hôn với chồng. Trước tình cảnh này, người chồng bàng hoàng không biết phải làm sao. Cuối cùng khi biết vợ đã đến nhà chồng cũ, người chồng lập tức nổi trận lôi đình. Rốt cuộc chuyện này là sao? Mọi chuyện phải bắt đầu từ lý do người vợ bỏ nhà đi. Đó là chuyện của tháng trước. Tháng trước, cô ấy đã đi khoảng nửa tháng không ở nhà. Cô ấy nói là đi tảo mộ cho người nhà. Bảo là đi tảo mộ cho bố mẹ cô ấy, rồi lại đi chăm sóc ông bà nội ngoại của cô ấy. Nhưng tôi có gọi điện cho cô ấy. Cô ấy không nghe máy, gọi điện không nghe, gọi video cũng không nhận. Sau đó còn chặn số của tôi. Em đã chặn số của chồng mình sao? Tinh Tinh. Anh ta cứ gọi cho tôi không ngừng. Tôi không chặn thì làm sao? Phiền chết đi được. Em có thật sự về quê không? Tất nhiên là tôi về nhà rồi. Tôi đi tảo mộ, rồi ông bà bị bệnh. Tôi tiện thể chăm sóc ông bà. Đi tảo mộ cho ai? Tảo mộ cho bố mẹ tôi. Bố mẹ tôi mất sớm. Hạo Nhiên nói với người dẫn chương trình. Người vợ Tinh Tinh của anh nửa tháng trước đột nhiên bỏ lại anh và con rồi biến mất. Sau đó anh gọi điện hỏi vợ. Vợ mới cho biết là về nhà ngoại tảo mộ. Tuy nhiên, 2 ngày sau khi anh liên lạc lại với vợ thì không thể nào liên lạc được. Cuối cùng, người vợ còn chặn số của anh. Quả đáng hơn là sau khi vợ về nhà đã thẳng thừng đòi ly hôn với anh. Điều này khiến Hạo Nhiên vừa tức giận vừa bực bội. Anh hoàn toàn không tin vợ về nhà tảo mộ, cho rằng vợ chắc chắn lại giấu mình làm chuyện gì đó. Còn Tinh Tinh thì giải thích rằng cô chính là về nhà tảo mộ. Lý do không nghe điện thoại của chồng là vì chồng cứ gọi cho cô không ngừng. Cuối cùng cô thực sự bực mình nên không muốn nghe nữa. Nhưng không ngờ chồng lại tìm đến bạn bè của cô. Trong cơn tức giận, cô mới chặn số của chồng. Vậy Hạo Nhiên không biết ngày giỗ của bố mẹ vợ sao? Và tại sao Tinh Tinh không báo trước cho chồng việc về tảo mộ? Anh có biết ngày giỗ của bố mẹ vợ, những người đã mất sớm không? Thời gian có phải là lúc này không? Cái này hình như không phải. Không phải. Cái này thì không thể nói dối được. Đúng, không phải. Vậy là khi nào? Hình như là nửa cuối năm. Gì mà nửa cuối năm? Không phải là nửa cuối năm sao? Chính là lúc này. Sao lại là lúc này? Trước đây cô nói với tôi là nửa cuối năm mà. Rốt cuộc trong lòng anh có biết gì không? Sao tôi lại không biết chứ? Mỗi năm tôi đều về vào thời điểm này mà, đúng không? Năm nay tại sao tôi không đưa anh đi cùng? Tự anh không biết sao? Hạo Nhiên nói với người dẫn chương trình. Vợ anh từng nói với anh rằng ngày giỗ của bố mẹ vợ là vào nửa cuối năm. Bây giờ vợ biến mất nửa tháng lại nói là về nhà tảo mộ. Điều này anh hoàn toàn không thể tin được. Hơn nữa, vợ vừa về nhà đã đòi ly hôn với anh. Kết hợp với những hành vi kỳ lạ trước đây của vợ, Hạo Nhiên tin chắc rằng vợ có điều gì đó khuất tất. Nghe lời chồng nói, Tinh Tinh cũng vô cùng tức giận. Cô cảnh cáo chồng đừng có ở đây ngậm máu phun người. Nói rằng thời gian cô báo cho chồng là nửa đầu năm. Còn về việc tại sao cô không nghe điện thoại của chồng, tại sao không đưa chồng về tảo mộ cùng, theo cô, những chuyện này chồng đã tự biết rõ. Bây giờ chồng còn giả vờ không hiểu, dùng những chuyện không có thật để vu khống mình. Điều này khiến cô không thể chấp nhận. Hai bên mỗi người một lý, tranh cãi không ngừng tại hiện trường. Tuy nhiên, theo người dẫn chương trình, chắc chắn có một trong hai người đã nói dối. Người nói dối chẳng qua là muốn mình có lý hơn, để phản bác lại đối phương. Nhưng bây giờ đã liên quan đến người đã khuất. Tiếp tục tranh cãi những chuyện này đã không còn ý nghĩa. Điều quan trọng nhất là giải quyết mâu thuẫn của hai người. Tại sao em lại muốn ly hôn với anh ấy? Vì anh ta lừa tôi. Anh ấy lừa em. Tại sao lại lừa em? Anh ấy lừa em chuyện gì? Anh ta đã đầu tư cho vợ cũ 300.000 tệ. Tôi đã nghĩ ít nhất trong tay anh ta cũng phải có 300.000 tệ. Người dẫn chương trình, anh nói xem, tôi lấy anh ta vì cái gì? Nhà cửa tôi cũng không có phần. Tiền thách cưới xính lệ tôi đều không đòi hỏi. Anh ta lại đầu tư cho vợ cũ hơn 300.000 tệ. Vậy thì tôi là cái gì trong mắt anh ta chứ? Thì ra Tinh Tinh và Hạo Nhiên đều đã từng có một cuộc hôn nhân. Hai người là vợ chồng tái hôn. Tinh Tinh và chồng cũ có một con trai, hiện do chồng cũ nuôi dưỡng. Còn Hạo Nhiên và vợ cũ có một con gái.
hiện do Tinh Tinh và Hạo Nhiên cùng nuôi dưỡng. Sau khi kết hôn không lâu, hai người cũng có con chung. Tinh Tinh rất thất đức nói với người dẫn chương trình, cô lấy chồng lúc đó. Không chỉ nhà cửa được chia khi giải tỏa không có phần của cô, mà tiền thách cưới xính lễ cô cũng không hề đòi hỏi. Cô chỉ hy vọng chồng có thể có năng lực để gánh vác gia đình nhỏ của mình. Tuy nhiên, sau khi con của hai người ra đời, cuộc sống lại ngày càng nghèo khó. Quả đáng hơn là, chồng đã đầu tư cho vợ cũ 300.000 tệ để mở tiệm spa, nói là để bù đắp cho những thiếu sót với vợ cũ trước đây. Điều này thực sự khiến cô vô cùng tức giận. Không phải, tại sao em cứ phải bám giết vào chuyện này không buông? Đó đều là chuyện đã qua rồi. Bây giờ tại sao em cứ phải bám giết vào chuyện này không buông? Đây là chuyện xảy ra trước khi tôi quen cô ấy. Đây là khi tôi còn chưa với vợ cũ. Chưa chia tay, vẫn chưa ly hôn. Đúng vậy. Lúc đó nhà chúng tôi, vì nhà chúng tôi ở khu cảng, sau đó khi giải tỏa thì được chia khoảng vài trăm ngàn, khoảng 500-600 ngàn, kiểu như vậy. Sau đó tôi nghĩ là lấy một ít tiền để đầu tư cho cô ấy một tiệm spa, rồi kinh doanh gì đó. Đầu tư khoảng 300-400 ngàn. Sau đó số tiền này bị thua lỗ, mất trắng. Sau khi mất trắng, nhưng chúng tôi vẫn còn lại 2 căn nhà. Đại khái là như vậy. Theo Hạo Nhiên, lúc anh đầu tư cho vợ cũ thì vẫn chưa quen người vợ hiện tại. Vì vậy dù anh có cho vợ cũ bao nhiêu tiền, cũng không liên quan gì đến người vợ hiện tại. Bây giờ vợ cứ bám giết vào chuyện này không buông, hoàn toàn là vô lý. Có tật giật mình. Tuy nhiên, Tinh Tinh hoàn toàn không đồng ý với lời của chồng. Cô nói với người dẫn chương trình, cô và chồng quen nhau trong một nhà máy. Lúc đó, vì đã trải qua bạo hành gia đình từ chồng cũ và sự vô trách nhiệm, nên cô đối với việc bước vào một cuộc hôn nhân mới rất nhạy cảm và thận trọng. Trong một thời gian dài, cô đều độc thân, cho đến khi cô gặp người chồng hiện tại có vẻ ngoài thật thà. Chồng không chỉ đối xử rất tốt với cô, mà còn nói với cô rằng nhà anh được giải tỏa chia 2 căn nhà và mấy trăm ngàn tiền mặt. Đến lúc đó, nhà sẽ có phần của cô. Nghe những lời chân thành của chồng, Tinh Tinh và Hạo Nhiên đã nhanh chóng tiến đến hôn nhân. Tuy nhiên, sau khi kết hôn, Tinh Tinh phát hiện mọi thứ không giống như chồng nói. Không chỉ nhà cửa không liên quan gì đến cô, mà hai người còn phải ở trong căn nhà nhỏ nhất. Chồng cô còn thường xuyên ở nhà không đi làm, cho đến khi con trai bị bệnh cần tiền chữa trị, cô mới phát hiện ra nhà đã nghèo rớt mồng tơi. Nếu không phải tôi phát hiện con bị tăng trương lực cơ, anh có chăm sóc bao giờ không? Con bị tăng trương lực cơ, tôi đưa đi bệnh viện khám. Anh và mẹ chồng, hai người có phát hiện ra không? Tôi thấy chân nó cứ duỗi thẳng, đầu thì ngửa ra, cứ ngửa ra sau. Nếu không phải tôi phát hiện, bác sĩ nói với tôi 95% là bị bại não. Nếu không phải tôi mang con đi khám, phát hiện sớm thì hậu của tôi không dám tưởng tượng. Đây là lúc con mới sinh, đúng không? Đúng vậy, rồi sao nữa? Rồi chúng tôi đi chữa trị, 1 tháng tốn 20.000 tệ, con 3 tháng tuổi tốn 60.000 tệ. Tháng đầu tiên, 20.000 tệ đã chi ra, 40.000 tệ sau đó là phải rút tiền bảo hiểm của mẹ chồng tôi. Vậy nên lúc đó nhà thực sự đã hết tiền, không còn tiền. Theo Tinh Tinh, chồng không chỉ không thực hiện những lời hứa trước hôn nhân, sau hôn nhân còn lười biếng, không đi làm, suốt ngày ở nhà ăn bám của để dành. Ngay cả khi con trai bị bệnh cũng không phát hiện. Điều này khiến cô rất thất vọng. Ở người chồng, cô cảm nhận được sự lừa dối sâu sắc. Bây giờ cô chỉ về nhà tảo mộ, chồng cũng liên tục gọi điện quấy rầy, làm cô rất khó chịu, chứng tỏ chồng không có một chút tin tưởng nào vào cô. Cô thực sự không thể chịu đựng được nữa. Vậy tại sao Hạo Nhiên lại ở nhà không đi làm? Ở nhà thì bố tôi cũng bị liệt nằm trên giường, mẹ tôi thì lớn tuổi rồi, không thể để bà chăm sóc suốt ngày được, cho nên tôi còn phải chăm sóc bố tôi. Ở nhà chăm sóc bố anh. Đúng vậy, nhà không còn gì để ăn. Vì bố tôi, ông đã lớn tuổi, đã bị liệt rồi, nên tôi bắt buộc phải chăm sóc ông một chút. Vậy tiền từ đâu ra? Con ăn gì? Đều là tiêu vào tiền tiết kiệm cũ. Tiền còn lại từ đợt giải tỏa trước đây, anh ta còn tiền tiết kiệm sao? Bao gồm cả tiền kiếm được khi đi làm trước đây. Bây giờ thì về cơ bản là đã hết rồi. Để chữa bệnh cho con trai, chính anh cũng biết là không còn mà. Để chữa bệnh cho con trai, ngay cả các loại bảo hiểm của tôi cũng đã rút hết. Kể cả tiền của mẹ tôi cũng đã lấy. Hạo Nhiên nói với người dẫn chương trình, anh không đi làm là vì phải chăm sóc người cha bị liệt. Vì mẹ anh đã lớn tuổi, một mình không thể chăm sóc nổi, anh phải thay phiên với mẹ để chăm sóc, chứ không phải như lời vợ nói là anh lười biếng không muốn đi làm. Nghe lời chồng nói, Tinh Tinh không đồng tình. Cô chất vấn chồng, vậy tại sao trước đây mẹ chồng có thể một mình chăm sóc, bây giờ lại không được? Chẳng phải đây là cái cớ anh tự tin cho mình sao? Nghe lời vợ nói, chồng lập tức phản bác lại, sao em có thể chắc chắn là mẹ anh một mình chăm được? Em chưa từng chăm sóc thì làm sao biết? Hai bên không hợp lời lại bắt đầu cãi nhau. Tuy nhiên, theo các chuyên gia, Hạo Nhiên chính là đang tìm cớ cho mình. Chuyện chăm sóc hay không, để tôi nói cho anh biết. Người chăm sóc người khi chưa bị dồn vào đường cùng, một người cũng có thể chăm. Một người chăm được, hai người cũng chăm được. Không có ai chăm cũng sống được. Nếu nhà mình hết gạo, bây giờ chỉ còn anh và bố anh, chỉ còn hai người trong nhà,
Không còn ai khác. Nhà anh hết gạo. Anh ở nhà chăm sóc 2 người. Uống nước mà chết đói à? Uống nước lạ sao? Chẳng phải vẫn phải ra ngoài làm việc sao? Chuyện này có gì để bàn cãi? Vẫn là chưa bị dồn đến bước đường cùng. Vẫn còn của để dành. Đúng không? Vẫn còn của để dành, vẫn còn của ăn của đề. Bây giờ về cơ bản là đã hết rồi. Theo các chuyên gia, Hạo Nhiên chính là vì của để dành trong nhà vẫn chưa ăn hết nên mới không ra ngoài làm việc, nói là để chăm sóc cha. Thực ra là lười biếng. Đây cũng là căn bệnh chung của nhiều phú nhị đại nhờ đền bù giải tỏa. Gia đình đột nhiên giàu có, liền không muốn làm việc nữa, chỉ muốn ở nhà hưởng thụ. Tuy nhiên, núi vàng núi bạc cũng có ngày ăn hết. Huống chi tiền đền bù của nhà Hạo Nhiên chỉ có vài trăm ngàn. Anh ta còn vung tay đầu tư cho vợ cũ 300 ngàn. Cuối cùng mất trắng cả vốn lẫn lời. Không chỉ lười biếng mà còn không biết quản lý tài chính. Cũng chẳng trách người vợ muốn ly hôn với anh. Chuyên gia nói với Hạo Nhiên, nếu anh không nhìn thẳng vào vấn đề của mình, thay đổi những thói xấu, sẽ không có người phụ nữ nào đi cùng anh đến cuối cùng. Sau khi nghe phân tích của chuyên gia, Hạo Nhiên cũng đã nhận ra vấn đề của mình và học cách trưởng thành. Anh đã xin lỗi vợ và hứa rằng sau khi về sẽ lập tức đi tìm việc, sẽ không để vợ phải sống cuộc sống bấp bênh nữa. Nghe lời xin lỗi và hối cải của chồng, Tinh Tinh cũng đã mềm lòng. Ngay khi cô định làm hòa với chồng, một sự cố bất ngờ đã xảy ra. Mẹ chồng đang ngồi dưới khán đài đã xông lên sân khấu, chỉ vào Tinh Tinh và mắng xối xả. Cô nói xem, cô bỏ nhà đi 15 ngày, đã đi đâu? Bà Đỗ, từ từ đã. Cô nói rõ cho mọi người nghe, tôi đi thăm người thân. Đi thăm người thân? Mẹ, đừng nói nữa. Cô, nói rõ ra, 15 ngày cô đã đi đâu? Cô đừng tưởng tôi không biết. Bà Đỗ, bà ngồi xuống trước đi, ngồi xuống đã. Đừng nóng, tôi không ngồi. Tôi muốn cô ta nói rõ, 15 ngày, con trai tôi gọi chảy máy cô cũng không thèm nghe. Cô đã đi đâu? Cô tưởng tôi không biết sao? Được, lát nữa chúng ta sẽ nói rõ, tôi sẽ nói rõ. Vâng, bà Đỗ, bà ngồi xuống trước đi. Từ từ, bác ngồi đi ạ. Lát nữa chúng ta sẽ làm rõ chuyện này. Thấy con dâu muốn ly hôn và đổ hết trách nhiệm lên con trai mình. Bà Đỗ, mẹ chồng, không thể nhịn được nữa. Biết rõ sự thật, bà đã xông thẳng lên sân khấu, nói lớn với Tinh Tinh. Đừng tưởng tôi không biết những chuyện mờ ám của cô. Vậy rốt cuộc bà Đỗ biết những gì? Và làm sao bà biết được? Cô ta bỏ nhà đi 15 ngày, phải không? Bà cầm marker dâu, để marker dâu gần miệng rồi nói. Cuối cùng cô ta đi đâu con trai tôi cũng không biết. Đúng, con trai tôi gọi điện cô ta cũng không nghe. Gọi video cô ta cũng không nhận. Con dâu nói là ngày giỗ của thông gia. Hoàn toàn không phải. Bà đừng có ngậm máu phun người. Này, tôi nói cho anh biết. Cô ta đã nói với đám bạn thân của mình. Bạn bè cô ta đều hỏi cô ta, mày bỏ nhà đi 15 ngày, mày đã đi đâu? Cô ta nói đã đến nhà chồng cũ. Cô đã chạy đến nhà chồng cũ. Tôi không có. Sao lại không có? Tôi nói ra rồi mà con bảo không có. Con nói dối nữa à? Không phải cô đã nói với tôi là đi tảo mộ sao? Cô ta đến nhà chồng cũ, nói là để thăm con trai. Thăm con trai? Đừng vội. Tôi muốn hỏi bà, làm sao bà biết chuyện này? Là ai đã nói với bà? Là cô ta nói với những người ở trong khu nhà của tôi. Những người bạn thân của cô ta. Những người bạn đó về nhà, lại kể lại cho người khác nghe. Một người bạn già của tôi đã kể cho tôi nghe. Bà Đỗ nói với người dẫn chương trình, trong một lần tình cờ, bà đã biết được sự thật về việc con dâu về quê. Thì ra là đến nhà chồng cũ thăm con. Lúc đó bà đã rất tức giận. Nhưng để giữ gìn hôn nhân cho con trai, bà đã không nói thẳng với con trai. Bây giờ mọi chuyện đã đến mức này, bà không thể nhịn được nữa. Nghe lời mẹ nói, Hạo Nhiên cũng nổi giận đùng đùng. Anh lớn tiếng chất vấn vợ, tại sao lại che giấu và lừa dối mình? Cô đến nhà cái loại đó, tại sao cô không nói với tôi? Tôi nói với anh thế nào được? Tôi mà nói với anh thì sao? Cô thừa nhận rồi chứ gì? Cô thừa nhận rồi đúng không? Nếu cô nói với anh ta sẽ không cho cô đi, đúng không? Cho nên cô đã bịa ra một lời nói dối. Nói là về tảo mộ, về chăm sóc ông bà đang bệnh nặng. Đúng. Tôi có dám nói với anh không? Con trai tôi bị bệnh, tôi có dám nói với anh không? Nếu tôi nói với anh có cho tôi đi không? Tôi chỉ muốn thăm con trai tôi chỉ muốn chăm sóc con trai tôi ở trong bệnh viện suốt. Tôi với anh ta, tôi có ở nhà anh ta không? Tôi không thể nói cho anh ta biết. Tại sao? Bình thường tôi với con trai muốn gọi video. Con trai tôi còn nhỏ, không có điện thoại, chỉ có thể dùng điện thoại của chồng cũ. Rồi con trai tôi, hai chúng tôi gọi video, anh ta ở bên cạnh,
Anh ta sẽ không đồng ý. Anh ta sẽ nghi ngờ tôi và chồng cũ có quan hệ mập mờ. Sau khi nghe những bằng chứng rõ ràng của mẹ chồng, Tinh Tinh cuối cùng cũng đã nói ra sự thật. Cô cho biết mình thực sự đã đến nhà chồng cũ, nhưng chỉ để thăm con. Con cô bị bệnh, cô đã ở bệnh viện chăm sóc. Giữa cô và chồng cũ không còn bất kỳ mối quan hệ nào khác. Để chồng không suy nghĩ lung tung, cô mới phải nói dối. Bởi vì cô biết, từ trước đến nay, chồng cô luôn ghen với chồng cũ. Tuy nhiên, theo bà Đỗ, bà cho rằng con dâu chỉ là kẻ ham giàu phụ nghèo, chê con trai mình không có tiền, không có việc làm, nên mới muốn tìm đến chồng cũ. Bây giờ còn trơ cháo, đổ hết trách nhiệm lên con trai mình. Bà cho biết mình hoàn toàn không ưa loại con dâu như vậy. Cô nấu ăn chính là không ngon. Cô nên bỏ công sức vào việc nấu nướng. Không phải cô nói chê con trai tôi không có tiền sao? Thêm một điều nữa, bố chồng cô, tôi không dám nhờ cô chăm sóc. Cô đã chăm được mấy ngày? Tôi chăm sóc cô. Tất cả những điều này cho thấy vai trò làm con dâu của cô. Cô làm tốt hay không tốt? Tôi là con dâu, ông ấy không phải bố tôi không tiện chăm sóc. Nam nữ khác biệt, cô mới là người không chắc chắn. Bỏ nhà đi 15 ngày. Bà Đỗ công khai cho biết, con dâu không chỉ nấu ăn không ngon, không thể hiện được dáng vẻ của một người vợ hiền mẹ tốt, mà còn rất lười biếng, không chịu giúp chăm sóc bố chồng bị liệt. Bây giờ còn chê con trai mình không có tiền. Đúng là hết sức vô lý. Theo bà không chê bai người con dâu như vậy đã là tốt lắm rồi. Nghe những lời buộc tội vô căn cứ của mẹ chồng, Tinh Tinh cũng vội vàng giải thích. Cô nói với mọi người, không phải cô không muốn chăm sóc bố chồng, mà thực sự là do nam nữ khác biệt không tiện. Hơn nữa, còn có mẹ chồng có thể chăm sóc. Theo cô như vậy là đã đủ rồi. Ngoài việc này ra, những việc nhà khác, cô chưa bao giờ từ chối. Bây giờ mẹ chồng còn trách cô nấu ăn không ngon, cô cũng thực sự cảm thấy oan ức. Theo Tinh Tinh, mẹ chồng chính là thiên vị, không ưa cô. Con trai mình không làm gì cũng không nói. Cô làm ít hoặc làm sai một chút là bị mẹ chồng trách mắng. Ngay cả việc cô dạy dỗ con gái của chồng, mẹ chồng cũng xen vào. Con gái của chồng tôi không làm bài tập, không ngoan. Tôi thực sự bị ép đến mức không còn cách nào. Tôi mới đánh nhẹ nó một cái. Sau đó đứa bé khóc. Đứa bé khóc xong thì đi tìm bà nội. Mẹ chồng tôi qua mắng tôi một trận xối xả. Bình thường tôi đối với nó, mẹ thử sờ lên lương tâm mình xem. Bình thường tôi đối xử với con bé không tốt sao? Lúc đó đứa bé không làm bài tập thì có thể cho nó nghỉ một lát rồi làm tiếp. Cô làm nó khóc to đến như vậy. Chẳng trách người ta thường nói mẹ kế khó làm. Chỉ vì con gái của chồng không làm bài tập mà cô đánh nhẹ một cái, cũng có thể bị mẹ chồng mắng một trận. Hơn nữa bà còn nói với cô không phải mẹ ruột, đương nhiên không sót con. Điều này khiến Tinh Tinh vô cùng đau lòng. Theo cô chỉ muốn dạy dỗ con bé cho tốt. Nhưng trong mắt mẹ chồng và chồng, chỉ cần hành động của cô có chút quá đáng là có thể bị nghi ngờ ngay. Cảm giác như cô đang ngược đãi đứa trẻ vậy. Về việc này, bà Đỗ biện minh rằng lúc đó bà cũng đang nóng giận, nên mới ăn nói không kiêng nể, chứ không phải cố ý suy diễn động cơ của con dâu. Nghe đến đây, người dẫn chương trình cũng không nhịn được mà kể cho bà Đỗ một câu chuyện. Có rất nhiều gia đình tái hôn, rất nhiều người mẹ kế, khi đối mặt với đứa con không phải do mình sinh ra, họ sẽ có một cách làm rất khéo léo và thông minh. Đó là con ngoan mẹ cũng khen, con hư mẹ cũng khen. Cần mua gì mẹ sẽ mua cho. Lỗi của con, mẹ tuyệt đối không nói. Bởi vì với tư cách là một người mẹ kế, chỉ cần tôi nói một câu, nếu con không công nhận lòng tốt của tôi, con sẽ ghi hận tôi cả đời. Đó chính là cái khó của việc làm mẹ kế. Tôi đoán rằng con dâu của bà có thể vì chuyện cháu gái của bà làm bài tập này mà không nhịn được muốn uốn nắn nó. Đây là trách nhiệm của một người lớn. Cô ấy hoàn toàn có thể không cần làm vậy. Làm bài tập cho tốt nhé. Viết làm gì chứ? Đừng để mệt quá, ăn của chê gì đi. Xem tivi đi. Mới có phim hoạt hình mới ra đó. Đừng viết nữa. Bà nói xem, đứa trẻ đó với người mẹ kế này có phải mối quan hệ sẽ ngày càng tốt hơn không? Nó còn khóc to nữa không? Nhưng rốt cuộc điều này hại ai? Tôi không nói ra câu trả lời này. Trong lòng bà đã hiểu rất rõ. Vậy nên khi đứa trẻ khóc, về bản chất, có phải người mẹ kế này đang muốn tốt cho đứa trẻ không? Lời của người dẫn chương trình đã nói thẳng vào thực trạng của nhiều gia đình tái hôn. Không chỉ mẹ kế khó làm, mà cha dượng cũng khó làm. Vậy nên để thực sự xây dựng tốt một gia đình tái hôn, cần vợ chồng phải nỗ lực nhiều hơn, quan tâm nhiều hơn, xử lý một cách có trật tự những mối quan hệ phức tạp giữa đôi bên.
kịp thời giao tiếp, kịp thời xử lý, bao dung hơn một chút, thấu hiểu hơn một chút. Như vậy mới có thể giúp gia đình này hạnh phúc viên mãn đi tiếp. Vậy đối với Tinh Tinh và Hạo Nhiên, mọi người cho rằng họ nên đi đâu về đâu? Chúng ta hãy cùng xem họ lựa chọn như thế nào. Qua những việc đã xảy ra, họ có sẵn sàng tha thứ cho nhau một lần nữa không? Tinh Tinh, có thể vào lúc đó, em nhìn anh ấy, em đã không còn muốn sống cùng anh ấy nữa. Em còn thấy anh ấy đã lừa dối em. Em còn thấy anh ấy đã nói dối em. Em còn thấy những lời hứa hẹn của anh ấy đến bây giờ chẳng có gì thành hiện thực. Nhưng bây giờ thì sao? Em phải có niềm tin vào anh ấy. Hai vị, đã đến lúc phải đưa ra lựa chọn. Ở bên tay phải của hai vị có một chiếc nút màu đỏ. Khi tôi đếm ngược hết 5 giây, nếu hai vị tin rằng mình có thể cùng người đối diện một cách hạnh phúc, để xây dựng một tương lai hạnh phúc, vậy thì sau 5 giây, hãy nhấn vào chiếc nút màu đỏ. Nếu cảm thấy không được, không có niềm tin, không muốn, không thể, không được, vậy thì sau 5 giây, hãy đứng dậy và rời đi. Hai lựa chọn, hai thái độ sống. Có 5 giây để suy nghĩ. Hai vị, mời quay lưng lại. Năm, 4, 3, 2, 1. Mời lựa chọn. Về nhà đi. Ai cần tìm việc thì hãy đi tìm việc. Ai cần vào bếp thì hãy vào bếp. Ban đầu chúng tôi nghĩ rằng chúng ta sẽ giải quyết vấn đề phá án giữa hai vợ chồng, rằng trong 15 ngày đó cô ấy có thực sự đến nhà chồng cũ không. Kết quả là chúng ta không chỉ giải quyết được vấn đề của hai người, mà còn giải quyết được vấn đề của 3 thế hệ, giải quyết được mối quan hệ giữa mẹ kế và con riêng, con gái không cùng huyết thống, giải quyết được mối quan hệ mẹ chồng đến nàng dâu, giải quyết được mối quan hệ vợ chồng, và cũng tiện thể giải quyết được vấn đề của hai đại gia đình đứng sau, thậm chí là cả vấn đề của gia đình trước đó. Thật tuyệt vời. Vậy là, sau tất cả những hiểu lầm, dối trá và tổn thương, Tinh Tinh và Hạo Nhiên đã chọn cho mình một cơ hội để quay về, để cùng nhau vun đắp lại từ đầu. Cái kết này không chỉ là một sự hòa giải, mà còn là một khởi đầu mới cho cả một đại gia đình. Nhưng câu hỏi lớn hơn mà câu chuyện để lại cho mỗi chúng ta là làm thế nào để một cuộc hôn nhân, đặc biệt là hôn nhân tái hôn, có thể vượt qua được bão dông từ quá khứ, áp lực từ hiện tại và sự thiếu vắng lòng tin. Câu chuyện của họ như một tấm gương soi chiếu, nó cho thấy rằng tình yêu có thể bay bổng, nhưng hôn nhân cần bước đi trên mặt đất. Nó cần được xây dựng không chỉ bằng những lời hứa hẹn ban đầu, mà bằng trách nhiệm, sự nỗ lực và tôn trọng lẫn nhau mỗi ngày. Hạo Nhiên đã nhận ra, tiền bạc có thể mua được sự khởi đầu, nhưng không thể mua được một gia đình bền vững. Tinh Tinh cũng hiểu rằng, một lời nói dối, dù với ý định tốt, cũng có thể trở thành một nhát giáo khoét sâu vào lòng tin. Quá khứ không phải là gánh nặng nếu chúng ta biết biến nó thành bài học. Cuộc hôn nhân trước không phải là thất bại, mà là một tài sản kinh nghiệm quý giá, giúp chúng ta biết trân trọng hơn hạnh phúc hiện tại. Giao tiếp chính là sợi chỉ vàng khâu vào những rạn nứt, và sự thấu cảm là chất keo gắn kết những trái tim đã từng đổ vỡ. Và câu chuyện hôm nay, mong rằng đã để lại trong các bạn được một điều gì đó. Các bạn hãy để lại những suy nghĩ của mình ở phần bình luận để mọi người cùng tham khảo. Nếu thấy video hay hãy cho mình xin một like và một đăng ký nha. Và mình là Lạc Lạc, hẹn gặp lại mọi người kỳ sau.